Bạn giao dịch có lợi nhuận nhưng tài khoản vẫn mãi nhỏ. Bạn từng nghe đến khái niệm gọi vốn, quản lý vốn cho người khác, nhưng lại nghĩ cái đó chỉ dành cho trader chuyên nghiệp, mình chơi ổn thôi, chưa đủ tầm. Nếu bạn đang suy nghĩ như vậy thì video này có thể thay đổi hoàn toàn tư duy của bạn. Hiện nay Xnet đã cung cấp một công cụ cực kỳ mạnh mẽ, đó là Xnet Portfolio Management. Chỉ cần bạn giao dịch ổn định, minh bạch, quản lý rủi ro tốt, bạn có thể kêu gọi vốn từ nhà đầu tư, chơi bằng vốn lớn và hưởng phí hiệu suất cộng với lợi nhuận lâu dài. Trong video này, tôi sẽ hướng dẫn bạn Xnet Portfolio Management là gì, cách hoạt động thực tế, cách quản lý vốn an toàn và đặc biệt cách gọi vốn hiệu quả. Bạn không cần nói hay, chỉ cần chơi đúng. Xem đến cuối video vì tôi sẽ chia sẻ những sai lầm khiến nhiều trader gọi vốn thất bại dù chơi có lời. Cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước tiên, chúng ta cần hiểu đúng Xnet Portfolio Management là gì. Đây nó là một cái hình thức ủy thác giao dịch. Trong đó, bạn là Portfolio Manager hay là người quản lý. Nhà đầu tư là Investor. Với những nhà đầu tư thì họ không trực tiếp vào lệnh, không cần biết phân tích kỹ thuật, chỉ cần bỏ vốn. Thế còn trách nhiệm của bạn đó là trực tiếp giao dịch, chịu trách nhiệm chiến lược và được hưởng phí quản lý, phí hiệu suất. Quan trọng nhất ở đây đó là tiền không chuyển cho bạn, tất cả đều nằm trong hệ thống của Xnet, cho nên nó rất là minh bạch, an toàn, không sợ lừa đảo. Cơ chế hoạt động của Portfolio Management nó rất là đơn giản. Đầu tiên đó là bạn tạo một portfolio. Thứ hai đó là bạn tạo những cái thiết lập, ví dụ như là chiến lược giao dịch, mức rủi ro, phí hiệu suất. Ở những cái thông tin này thì nó sẽ hiển thị trong cái lịch sử giao dịch của các bạn, cũng như là những cái thông tin mà bạn đã mô tả. Và những gì nó lấy ra từ dữ liệu giao dịch đó là những cái dữ liệu rất là thực, bạn không thể làm giả được. Khi đó thì nhà đầu tư sẽ xem xét lịch sử lợi nhuận, drawdown, tỷ lệ thắng, phong cách giao dịch của bạn. Và nếu như họ tin tưởng thì họ sẽ quyết định đầu tư vốn. Khi bạn thực hiện lệnh giao dịch thì Xnet sẽ tự động copy theo tỷ lệ vốn của từng nhà đầu tư. Khi bạn thắng thì nhà đầu tư cũng sẽ thắng, và khi bạn thua thì họ, tức là nhà đầu tư, cũng sẽ thua. Vì vậy, ở đây không có chuyện đánh liều bằng tiền của người khác, không có chuyện giấu lệnh, sửa lệnh, mọi thứ đều công khai 100%. Nhiều trader thất bại khi gọi vốn không phải vì họ chơi dở mà vì họ quản lý vốn kém. Và khi quản lý vốn cho người khác thì bạn cần nhớ 3 nguyên tắc sống còn. Nguyên tắc thứ nhất đó là drawdown là số 1. Drawdown càng thấp thì càng dễ gọi vốn. Với những nhà đầu tư thì họ chỉ sợ thua chứ không sợ lãi chậm. Lời khuyên ở đây đó là bạn để drawdown tối đa tầm khoảng 20% là vừa. Rủi ro mỗi lệnh bạn đặt thì nên để là từ 1 cho đến 2% tài khoản. Nguyên tắc thứ hai đó là không cần lợi nhuận quá cao. Bạn có thể đạt lợi nhuận 5 cho đến 10% một tháng. Đây là một cái thông số đã rất là tốt rồi. Thế còn với rất nhiều nhà giao dịch thì lợi nhuận của họ có thể đạt là 30 cho đến 50% trên một tháng. Chính vì những cái thông số quá cao như thế này cho nên là investor họ sẽ có những cái nghi ngờ. Nghi ngờ ở đây là gì ạ? Họ nghĩ rằng chúng ta đã chịu rủi ro quá cao để có thể lấy về cái lợi nhuận lớn như thế này. Bởi lẽ trong thị trường tài chính thì lợi nhuận cao đồng nghĩa với việc là chúng ta đã chịu rủi ro cao. Bạn hãy nhớ kỹ, investor thích ổn định, không thích ăn xổi. Nguyên tắc thứ ba đó là không gồng lệnh, không ethical. Một cú gồng sai thì sẽ mất uy tín vĩnh viễn. Một lần cháy thì dẫn đến portfolio sẽ biến mất. Xnet Portfolio Management đánh giá rất là nặng drawdown và risk behavior, tức là thái độ của bạn đối với rủi ro. Khi lệnh của bạn bị thua lỗ, bạn cố gắng gồng lệnh, có nghĩa là bạn đã để rủi ro của mình đi quá xa rồi. Để giúp cho các bạn có thể tạo một portfolio trên Xnet một cách tốt nhất và thu hút nhất, thì ở đây tôi nêu ra một số những nguyên tắc như thế này để các bạn lưu ý. Nguyên tắc thứ nhất đó là bạn nên chú ý đến tên của portfolio. Tên của portfolio nó nên là rõ ràng và chuyên nghiệp. Bạn tránh những cái tên kiểu như là all in hay là siêu lợi nhuận, đánh nhanh thắng lớn, vân vân. Nói chung là chúng ta nên tránh những cái tên dẫn đến những cái liên tưởng đó là chúng ta sẵn sàng chịu những cái rủi ro quá cao để thu về lợi nhuận. Nguyên tắc thứ hai đó là chú ý đến chiến lược giao dịch. Và ở đây thì khi giới thiệu về chiến lược giao dịch chúng ta sẽ cần phải viết một cái bản mô tả. Bản mô tả này các bạn nên cố gắng viết càng chi tiết càng tốt. Bạn viết về chiến lược giao dịch của mình là giao dịch theo xu hướng hay là giao dịch đảo chiều. Bạn sử dụng time frame chính là khung nào? Khung D1, H4 hay là H1, vân vân. Tần suất giao dịch của bạn ra làm sao? Đấy, có thể là một ngày các bạn giao dịch vài lệnh hoặc là một tuần các bạn giao dịch vài lệnh. Ở cái phần giới thiệu này thì nhà đầu tư rất là hay đọc. Bởi lẽ khi mà họ quan tâm đến một cái portfolio nào đó thì cái thông số đầu tiên đập vào mắt họ đó là những thông số liên quan đến drawdown, rủi ro mà chúng ta chịu đựng.
Và tiếp theo đó thì họ sẽ tìm đến cái phần này. Đó, phần này thì sẽ là một cái phần họ cũng rất là quan tâm đấy. Nguyên tắc thứ ba cần phải lưu ý đó là performance fee hay là phí hiệu suất. Ở trong trường hợp bạn có những cái thông số về giao dịch rất là tốt rồi, nhưng mà bạn đặt phí quá cao thì nhà đầu tư cũng sẽ rất là cân nhắc. Bởi lẽ có rất là nhiều những cái tín hiệu khác nhau cung cấp trên thị trường. Nếu như chúng ta lấy phí quá cao thì họ có thể sẽ tìm đến một cái tín hiệu khác. Thông thường ở đấy thì phí hiệu suất chúng ta sẽ để là từ 20 cho đến 40%. Với người mới thì bạn nên để là từ 20 cho đến 25%. Bạn đừng tham cao lúc đầu. Khi mà các bạn đã tham gia một cái giai đoạn nhất định rồi, có nhiều người tham gia copy tín hiệu của các bạn rồi, thì bắt đầu các bạn mới có thể nâng cái mức phí này lên. Đó, và khi nâng mức phí này lên thì bạn sẽ có những cái thông báo cho những cái người đã theo dõi bạn. Và nếu như họ chấp nhận thì họ sẽ tiếp tục theo dõi. Và đương nhiên khi mà chúng ta đã có một cái lịch sử giao dịch tốt, lịch sử copy tốt rồi thì họ sẽ vẫn theo chúng ta mà thôi. Nguyên tắc thứ 4 đó là vốn tối thiểu tham gia. Ban đầu thì chúng ta cũng hãy nên để cái vốn tối thiểu tham gia này nó thấp thôi. Nó có thể là từ 100 cho đến 300 đô. Điều này thì nó sẽ giúp những người mới dễ thử nghiệm hơn. Với một người mới tạo portfolio thì mục tiêu ban đầu sẽ là lấy niềm tin, không phải là lấy tiền. Đó thì rất là lưu ý nhé, các bạn ghi nhớ 4 cái nguyên tắc trên. Có rất nhiều bạn trader hỏi mình là tôi chơi có lời rồi nhưng mà sao không ai đầu tư? Câu trả lời nó nằm ở 3 cái yếu tố sau. Yếu tố thứ nhất đó là check record, tức là cái thời gian dữ liệu của bạn được ghi lại. Ở dữ liệu của các bạn ghi lại để có thể thu hút được những cái nhà đầu tư mới thì nó thường ít nhất là phải từ 2 cho đến 3 tháng. Và trong cái khoảng thời gian đó thì lợi nhuận của bạn nên để đều đặn, không có drawdown sâu. Một portfolio lãi 8% trên một tháng, tính đều đặn trong 6 tháng, đáng tin hơn portfolio lãi 50% trong một tháng. Cái yếu tố thứ hai sẽ tạo nên một portfolio thu hút đó là sự minh bạch. Lịch sử giao dịch của các bạn nên được hiển thị đầy đủ, bạn không xóa lệnh, không đổi chiến lược liên tục và không thực hiện những cái giao dịch như là đánh bạc. Yếu tố thứ ba đó là truyền thông đúng cách. Bạn làm rất là tốt rồi, nhưng nếu như bạn không chia sẻ thì cũng sẽ không có nhiều người biết đến bạn. Và quá trình chia sẻ ở đấy thì bạn nên chia sẻ những cái thông tin như là kết quả giao dịch, nhật ký trade hoặc là cách quản lý rủi ro. Bạn đừng nên khoe tiền, đừng nên khoe xem là một tháng các bạn kiếm bao nhiêu hay là một tuần các bạn kiếm bao nhiêu. Hãy khoe quy trình, rất là lưu ý như vậy nhé. Đấy, các bạn cũng tham khảo rất là nhiều những cái thông tin trên mạng xã hội rồi, đúng không ạ? Khi gặp một cái người nào đó khoe tiền thì thông thường là họ sẽ có những cái cảnh giác. Đấy, người ta sẽ đặt câu hỏi rằng tiền từ đâu mà ra? Thực tế có phải là những cái số tiền này họ đã kiếm được thông qua giao dịch hay là không? Dưới đây là một số những cái sai lầm phổ biến mà các trader mới thất bại khi gọi vốn. Bạn nên tránh những cái lỗi này trong quá trình thực hiện những cái chiến lược gọi vốn của mình. Thứ nhất đó là đánh quá lớn để khoe lợi nhuận. Việc đánh quá lớn có nghĩa là chúng ta đã chấp nhận một cái rủi ro lớn dẫn đến là tài khoản sẽ có thể nguy hiểm. Và một investor khi mà họ tham khảo tín hiệu của chúng ta thì họ cũng sẽ đánh giá tương quan giữa việc vốn của chúng ta là bao nhiêu và chúng ta đã giao dịch khối lượng là bao nhiêu. Việc đánh khối lượng quá lớn cũng sẽ làm cho họ cảnh giác. Sai lầm thứ hai đó là đổi chiến lược liên tục. Bạn đổi chiến lược liên tục cũng cho thấy một cái sự không ổn định trong quá trình giao dịch của mình. Sai lầm thứ ba là không đặt stop loss rõ ràng. Thực tế thì rất là nhiều trader họ giao dịch mà không cần đặt stop loss vẫn an toàn. Lý do là bởi vì họ thường xuyên theo dõi các cái lệnh giao dịch và kịp thời cắt những cái lệnh khi mà nó không đi theo đúng hướng mà họ đã phân tích. Tuy nhiên, nếu như một cái người mới họ xem cái lịch sử giao dịch của chúng ta, họ không thấy chúng ta đặt stop loss thì rõ ràng họ sẽ khó lòng tin tưởng được. Sai lầm thứ tư đó là gồng lệnh vì tiền người khác. Với một người cung cấp chiến lược giao dịch thì có thể là cái số tiền thực tế của họ trong tài khoản nó không lớn, nhưng nhiều người copy tín hiệu của họ. Do vậy, thực tế ra là cái số tiền mà họ quản lý rất là lớn. Và đôi khi một cái tâm lý đó là tiền ở đó chủ yếu là tiền của người khác, cho nên họ gồng lệnh thoải mái. Mặc dù là lệnh nó bị thua lỗ rồi nhưng mà không cắt lệnh kịp thời, dẫn đến việc thua lỗ lớn hơn. Cái điều này là một cái điều rất là cấm kỵ trong giao dịch nhé. Và sai lầm cuối cùng mà tôi muốn gửi đến các bạn đó là nói nhiều và chơi ít. Bạn quảng cáo quá nhiều về portfolio, tuy nhiên bạn lại chơi ít, hiệu quả ít thì cũng sẽ không thu hút được những người mới đến với mình. Bạn hãy nhớ kỹ, portfolio management không dành cho trader cảm xúc. Có thể nói Xnet Portfolio là một cái hình thức để cho chúng ta có thể quản lý cái số tiền lớn cũng như là có khả năng kiếm về số tiền lớn khi mà vốn của chúng ta còn nhỏ. Nếu bạn là một người đang chơi có lợi nhuận, muốn nâng cấp từ trader cá nhân lên trader quản lý vốn hoặc là muốn tạo thu nhập bền vững, lâu dài, thì Xnet Portfolio Management là con đường rất đáng để bạn nghiêm túc theo đuổi. Và thực tế, bạn theo đuổi nó thì cũng không mất gì cả. Bạn hãy cứ thử nghiệm và trải nghiệm xem như thế nào nhé.
Và đây cũng là toàn bộ những thông tin liên quan đến Xnet Portfolio mà tôi muốn gửi đến các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Trong quá trình tìm hiểu, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Đừng quên đăng ký kênh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành.